Người Mỹ mà nhìn cái tô hột vịt lộn này chắc xanh mặt rồi chạy mất hút. Nhưng món này lại là món hiếm lắm mới được ăn ở xứ người. Đi đâu mà về đến nhà, việc đầu tiên là mở cửa sau bước ra vườn. Dù tối nay chưa biết phải nấu gì cho cả nhà, nhưng vẫn cứ cầm rổ hái vài nắm rau thơm trước đã. Vì kiểu gì trên bàn ăn lúc nào cũng một đĩa rau sống kèm chén nước mắm dầm tỏi ớt. Cái đĩa rau sống này nó có thể cân các thể loại canh chua, cá kho, thịt luộc, gỏi. Vì vậy, nếu mà bí đề tài ăn uống thì cứ cầm rổ đi hái rau, tức thì món ngon sẽ định vị trong đầu. Hôm nay đi chợ mua được 6 quả hột vịt lộn. Dân miền Trung ngày bé có món vịt lộn trái bầu rất là ngon. Vịt lộn cho vào nồi với xíu muối rồi đổ nước luộc chín. Đã ăn món quảng thì ăn thêm cá nục cuốn bánh tráng hen. Cá làm sạch, cắt bỏ vi vẫy, ướp xíu muối để đó chút cho lên bếp hấp nữa là xong. Trong tủ lạnh còn trái bầu, lấy ra gọt vỏ, chẻ đôi và cắt khúc vừa ăn. Trái bầu này hơi bự nên mình dùng nửa quả là đủ rồi. Hột vịt lộn luộc chín thì lột vỏ. Phần vỏ dính vào mề rất là khó lột nên mình cứ để vậy cho chúng giữ nguyên hình dạng. Nếu cố bóc vỏ thì trứng sẽ bị vỡ, mất ngon. Trứng lột xong rồi thì cho tất cả vô nồi, xếp thêm mấy miếng bầu vào, nêm xíu nước mắm, bột nêm, ớt bột, rồi chế thêm xíu nước dừa, đậy vung, trong vòng 7 phút là bầu sẽ chín. Bắt cái chảo lên bếp khác, cho cá nục vào, nêm thêm xíu nước mắm, ớt, bột nêm, tỏi băm, thêm chút nước dừa, rồi lại đậy vung. Chừng 10 phút thì cá sẽ chín. Có ai từng hấp cá nục kiểu này chưa? Rất nhanh và cũng thơm ngon không kém đâu. Bữa tối không quá cầu kỳ với hai món nhanh gọn nhưng lại cực kỳ ngon miệng đó nha. Vị ngọt của quả bầu và hột vịt lộn chúng hòa quyện vào nhau. Cắn miếng trứng chấm với muối tiêu hoặc nước mắm, thêm miếng rau răm. Một sự kết hợp đê mê trong miệng. Đừng quên gấp thêm miếng bầu. Trời ơi, miếng bầu nó thấm đẫm cái ngon ngọt đã làm sao. Món làm no bụng tất nhiên là cá nục cuốn bánh tráng. Cái mớ rau hái ngoài vườn, nhất là rau muống, nó vừa giòn vừa ngọt, ôm lấy cái vị béo của cá, chấm tất cả vào chén nước kho. Không thể tả được cảm giác lúc này, nó là cả một bầu trời quê hương trước mắt.